Chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Thế giới Slime. Video hôm nay thì mình sẽ trộn slime giống như lần trước. Phần trước thì mình đã cho các bạn xem slime rồi. Hôm nay mình sẽ trộn slime nhé. Bây giờ mình sẽ bắt đầu. Đầu tiên mình sẽ lấy cái slime này ra để mà mình sẽ lấy những cái slime chắc, cực kỳ chắc. Mình không muốn đụng vô cái cục slime này luôn các bạn, nó thúi. Xin lỗi các bạn, nó hôi. Dùng từ thúi nó hơi kỳ kỳ. Đây là những cái slime nó cực kỳ cứng, cực kỳ bở. Đây có cục slime này nó rất là cứng. Đó, những cái slime này mình sẽ làm thành sẽ cất đi những cái hũ. Cái slime này không biết phải để như thế nào, phải kệ đi, để như thế này nhé. Nó cũng mình rất là ít slime chảy các bạn, mình không biết nữa. Ủa sao nó cứng ngắc không thể nào mà đàn hồi được luôn, nó vậy luôn nè. Mình không có nhiều slime chảy cho nên mình không, thôi mình để chất đóng lại luôn đi. Ôi chết. Xin lỗi các bạn, nhưng mà mình có hơi rung lắc cái máy quay của mình thì xin lỗi các bạn nhiều. Tại vì lúc nãy cái cục slime này nó tưng ghê luôn á các bạn. Đúng rồi, mình sẽ nếu như mình chơi làm bánh bao á các bạn. Hay đó, mình sẽ làm như thế này, như là sẽ có hai cái slime ở bên trong và vòng lại đó, mình sẽ để qua một bên. Cái tiếp mình sẽ làm cho cái slime này, slime ở trong thì mình sẽ kiếm cái slime này nó hơi cứng một xíu. Không, cái slime này nè, có slime này nó hơi lỏng, nó chảy sẽ rất là lẹ mà cũng không biết nữa. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm thêm một cái bánh bao nữa. Samber, sẽ lấy samber ra. Đấy. Bây giờ mình sẽ cái cục này nó cũng làm được, rồi sẽ để trong đây sa mây, sẽ cất đi những cái hộp, sẽ để hai cái cục này kế bên nhau. Đó, sẽ lấy cái cục này quấn lại. Chết rồi, quấn không đủ, kéo ta-da. Cái này thì nó rực hơn ha, đều là hai cái samber. Sau đó mình sẽ để hai này gần nhau để cho nó chảy lại xíu. Tiếp theo mình sẽ lấy những cái mình sẽ lấy cái xanh này để làm cái thanh ở bên ngoài. Giờ mình sẽ xanh này, trời ơi, bây giờ mình không biết làm sao luôn á các bạn. Bây giờ sẽ lấy những cái xăm nào nó dễ chảy thì mình sẽ bỏ vào một bên. Đây, cái xăm này mình sẽ để vô đây. Còn cái xăm này sao các bạn? Xăm này hôi cực. Nãy giờ mới hết được cái mùi đó các bạn, lâu lắm rồi. Cái xăm này hơi chảy, mình để qua một bên đi. Xin lỗi các bạn, mình sẽ lấy cái xăm này ra. Tính toán thôi cũng được, cảm thấy rất là mệt rồi. Bình thường bị rung á các bạn, bị rung cái máy quay của mình xíu. Giờ mình chỉ quấn một cái thôi ha, tại cái này thôi. Đó, vậy đi. Sau đó mình sẽ lấy cái này quấn lại. Được rồi. Được một cái thứ ba. Đây. Trong hai cái này chúng ta sẽ ghép vô rất là nhiều. Thú vị. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng cái slime này, xong trong sẽ bứt ra làm hai. Cái xăm trong này rất là đã, chơi rất là sướng. Nhưng mà mình vẫn phải trộn thôi. Đã quyết định trộn rồi nên cần phải trộn hết. Đây là cái samber. Cớm nó văng ra. Trong đây sẽ rất là nhiều, chắc chắn khi chúng ta trộn xong nó sẽ rất là nhiều cớm kẹo. Ta-da! Thành phẩm chúng ta có 3 cái. Trời, nặng kinh luôn các bạn. Bây giờ mình đang cố gắng làm sao cho đẹp. Đó, các bạn thấy 4 cái để trên. Đây là những cái nào hơi chảy, và cái xăm này mình không muốn trộn luôn á. Hay để sau đi.
Xanh nâu. Ok, bây giờ mình sẽ đưa 4 cái lại gần cho các bạn xem. Ta-da! Không biết tại sao mình đã nghĩ ra được cái cách này luôn. Bây giờ mình sẽ quấn lại như thế này. Đó. Mình không hiểu. Đó, sau đó mình sẽ chừa một khoảng ở bên trong để mình đổ với cái xăm chải vô nhé. Rồi, cái này nó bị tan tành mấy khối luôn rồi. Rồi, ok, bây giờ sẽ đổ vô. Đây không phải là xăm chải nhưng mà nó lỏng cho nên rất là dễ chảy ra. Xăm lỏng. Ok, sẽ đổ vô luôn. Tưng. Xăm này không có chảy nhưng mà tại sao đi? Xăm này không biết tại sao mà chúng ta có thể móc nó ra luôn. Thôi để lát mình sẽ trộn sau đi ha. Còn đây cái xăm này rất là nhiều hộp luôn. Đây cái xăm này rất là đã, rất là sướng. Mình không có để cho nó trong được luôn các bạn, mình không hiểu luôn. Cái bạn nhìn nó giống cái hộp. Đây nè, nó rất là giống nước luôn á. Cái kiểu như là thôi sẽ kéo sau đó mình thả xuống để cho nó tự rớt xung quanh. Quá đẹp. Gì mà đẹp đó các bạn. Tiếp theo sẽ là cái xăm thúi nhất. Thôi khi mình trộn xong đi chúng ta sẽ trộn cái xăm thúi nha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu trộn những cái xăm này lại, rất là nhiều xăm. Rồi bây giờ sẽ bắt đầu trộn. Vẫn còn 2 cái xăm nha các bạn. Để lát nữa mình sẽ trộn sau. Tại vì 2 cái đó nó một cái thì thôi quá, để ra ngoài lâu thì nó khó chịu cho nên mình mới trộn sau. Còn một cái là quá chảy, không biết lấy cái gì móc hết. Cái xăm lỏng này phó rất là đã. Thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu. Đã chưa? Mình sẽ cuộn lại. Cuộn lại đúng rồi các bạn. Xăm lỏng rất là đã. Wow, xăm lỏng nè. Rất là bự luôn. Mình đang bóp vào cái xăm rất là đã. Có thể trộn nó cũng khá là lâu đó. Chết rồi, không biết xăm lỏng nó có hòa quyện với những cái xăm khác của mình hay không. Mình đang chỉnh lại cái góc quay của mình. Bây giờ để vậy thì nó sẽ dễ thấy hơn ha. Các bạn nhìn nè, wow, xăm lỏng đó. Wow, rất là đã. Xin lỗi các bạn, hiện giờ thì nó không có dính tay mình nhưng mà cái phần màu hồng rất là đẹp. Không biết nó sẽ ra màu gì, mình thấy màu xanh lá khá là nhiều á, rất nhiều luôn. Và cái xăm này nè các bạn, các bạn nhớ là cái này là nó màu hồng, không, lộn, sợ các bạn, nó màu vàng mà bây giờ nó đã trở thành màu xanh trắng. Ở trong đây nó có cớm nhưng mà không phải cớm kẹo nữa mà là cớm chanh, có kim tuyến màu tím. Lát thì mình không lấy nó ra chơi được nhưng mà mình diễn tả cho các bạn biết ở trong đó có gì. Bây giờ các bạn thấy một đống bui nhui. Ở dưới đây nó rất là nhiều màu xanh lá. Lộn, xanh dương chứ. Sao mình cứ lộn xanh dương xanh lá hoài luôn. Bây giờ nó dai mà nó cứng. Nó cứng các bạn. Nè các bạn, cái phần xăm mây nè. Bạn thấy không? Nó tơi ra luôn. Và có xốp đỡ trong đây. Không biết mình có phóng tiếng bự lên. Phóng cái tiếng bự. Mình có làm cho cái tiếng bự lên được hay không? Mà nếu là làm cái tiếng bự thì chúng ta cần phải có tai nghe. Nhưng mà tai nghe gắn vô thì hơi khó. Trời ơi các bạn nhìn nè, ở cái phần này nó rất là cứng. Cái phần mà xăm khô á, nó bở đi luôn. Xăm màu vàng nè, nhìn khúc này giống như là bánh. Cái gì? What? Tại sao lại có tóc ở trong đây? Bạn nhìn nè, nguyên một cọng tóc ở trong đây luôn. Mình nghĩ cái này nó sẽ ra một cái màu nâu. Tại vì màu nâu nó đang lấn chiếm hết. Chỉ có một cái xăm màu nâu thôi mà tại sao nó lại lấn chiếm hết luôn cả cái xăm rồi. Video này và video trước nó cũng rất là dài. Nếu mà mình làm cho một phần chắc chắn nó rất dài luôn á chứ. Có thể là cỡ 20 mấy phút luôn. Mình nói chuyện cũng khá là nhiều. Nó có một vài cái cham ở trong đây nhưng mà cham nó là cham giấy, mình bóp một cái nó bể. Không phải nó bể mà nó quẹo luôn. Trời ơi, cái phần này cũng khá đẹp.
nó màu rất là nhiều. Giờ sẽ phóng bự lên cho các bạn, sẽ phóng to lên, phóng cực kỳ to lên cho các bạn xem luôn. Đó, đây là phóng hết cỡ luôn nha các bạn. Nó có những hạt kim tuyến giấy. Kim tuyến giấy bình thường thì các bạn thấy nó rất là nhỏ thôi, hôm nay thì các bạn thấy nó rất là bự. Nó rất là nhiều màu khác nhau. Dạ, mình nghĩ là nó đã ra một cái màu. Nó ra một cái màu gì các bạn biết không? Nó ra một cái màu giống như là hồng hồng, đỏ đỏ, nâu nâu. Rất là khó tả luôn. Đó, nhưng mà bên trong slime nó là như vậy. Nó những hạt kim tuyến các bạn có thể thấy rõ cái tay mình. Đó, có một vài cái chỗ nó còn chưa có. Nó rất là nhiều cái cớm này luôn. Cớm này không biết tại sao nó nhiều đến vậy. Tại mình xài nhiều quá. Các bạn, cái phần này nè, sao nó khô cứng lại. Rồi mình nghĩ là bây giờ chúng ta đã trộn xong. Và cái lần này chúng ta đã trộn rất là nhiều slime, nhưng mà vẫn còn 2 cục. Rồi sẽ trộn luôn 2 cái cục đó vào nhé. Các bạn thấy không, nó ra một cái màu giống như lúc nãy mình tả, nâu nâu, hồng hồng đất. Hồng đất, có vụ hồng đất các bạn. Mình chỉ biết cái vàng đất thôi, chứ là sao lại có vụ hồng đất. Cái hồng đậm, cam nâu nâu, nói chung là tùm lum hết. Tại rất là nhiều màu trộn lại mình cũng chả biết nó ra màu gì. Thôi giờ sẽ bắt đầu trộn cục slime hôi và một cục slime chảy vào trong đây nhé. Sẽ làm thành một cái lỗ. Làm lẹ lên, không thôi là chết mình luôn. Lẹ lên. Bây giờ mình còn làm thôi quá. Cuộn lại lẹ. May quá các bạn, mình mới vừa cuộn lại không sao. Còn cái slime này nữa. Thôi để trộn xong. Ơi các bạn nhìn giống như đòn bánh tét. À không, như một cái bánh gì đó. Nó có chất bơ, chất mây, chất xốp, chất trong ở trong đây. Giống như chúng ta ăn bánh đó các bạn. Bẻ ra màu xanh ở trong rất là đẹp. Cái chất ở trong thì nó rất là đã. Tuy nhiên cái mùi nó rất là gớm. Chỉ cần lòi ra thôi là nghe cái mùi thì ghê rồi các bạn ơi. Mình muốn cho các bạn nghe được thử cái mùi này. Mà cái mùi này rất là ghê. Trong đây đó có rất là nhiều xốp. Tại vì cũng có khá là nhiều xăm xốp đó các bạn. Rồi hát lơm nữa. Lần này chúng ta trộn ra một cục rất là lớn, rất là bự. Tại nếu như mà mình không trộn slime á thì mình cũng chả biết phải lưu trữ những cái slime bự, những cái slime đó ở đâu. Mà trộn slime xong thì mình cũng không biết để đâu, cho nên mình cũng phải đem bỏ hết mấy cái slime này luôn. Bỏ hết cái slime trộn luôn. Cho nên nếu như mà mai mốt mà chúng ta có muốn trộn lại những cục slime trộn lại nhau luôn á, trộn lại với nhau luôn á, thì sẽ không có slime trộn để mình trộn lại với nhau đâu. Tại vì mình đâu có giữ lại đâu có. Rồi xong các bạn ơi, cái mùi kinh quá à. Cái mùi này nó lấn áp hết nguyên cả cái cục slime luôn rồi. Khi trộn màu xanh vô thì nó ra một cái chất, không ra một cái màu, với lại một cái mùi rất là ghê. Cái màu cũng ghê mà cái mùi cũng ghê luôn các bạn. Trong video thì nhìn nó rất là giống như là màu xám đúng không? Màu xám. Hồi quá. Thúi kinh. Gọi là thúi luôn. Sẽ chọt vô đây. Ý trời ơi ghê quá. Cái slime này nó trời ơi nó hôi quá các bạn ơi. Biết vậy mình không có trộn cái sao nó vào đâu, hiểu rồi sao? Nó hôi đến vậy luôn á, nó thúi luôn á chứ không phải hôi nữa. Trời ơi là trời. Mình đang vét những cái cục xanh này ra. Thực sự thì cái slime chảy này nó cũng không có hôi lắm. Nó không hôi gì hết. Tại mình đâu có hửi được hôi. Rồi cái cục kia đó bạn, mình không muốn hửi nó nha, mà nó vẫn hôi. Xin lỗi các bạn, nãy giờ mình lỡ mình che cái camera nó hơi nhiều. Rồi lát nữa mình sẽ vét sau.
sau một hồi vật vã trộn với nó thì mình đã ra được kết quả rồi. Nhưng mà các bạn thấy đó, nó đã ra được một cái màu nâu nâu, thì giống như cái màu lúc nãy mình nói, xám xám nữa. Và cái sam này thì cái màu nó gớm và cái mùi nó còn gớm hơn nữa các bạn. Nhưng mà cái màu thì nó không có gớm cho lắm, tại vì cái màu nó cũng đâu có ghê tới nỗi mà mình nói như vậy đâu, đúng không? Nhưng mà cái mùi nó gớm hơn rất nhiều các bạn. Cái nó hôi ơi là hôi, mà thúi ơi là thúi luôn. Nó thúi kinh khủng luôn. Mình không có nói thêm, mình không có nói quá lố, mà mình nói vậy vẫn chưa đủ rồi. Nó thúi ơi là thúi luôn, nó thúi kinh khủng, thúi luôn. Các bạn, khi mình để như thế này không biết nữa. Và đó là kết quả của chúng ta ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này nha. Nếu như các bạn thích cái cục xì cái xoam mà mình trộn xoam như thế này và kết quả như thế này thì các bạn hãy cho mình một like và nhấn nút subscribe để cho thành viên của thế giới xoam nha. Quan trọng hơn nữa, các bạn hãy nhấn vào trong cái chuông để nhận được thông báo khi mình ra video mới nha. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye. Đây là phần cuối của cái đợt trộn sao này rồi nha các bạn. Lần sau mình sẽ trộn thêm cái bằng mới nữa. Bye bye.